Ok, chào các bạn đến với ngày học thứ hai ha. Thì tiếp theo video mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách học của ngày thứ hai. Vô folder thì các bạn thấy là cái này nó ghi là nghe, hiểu và nghe nói phản xạ. Tức là trong ngày thứ hai này chúng ta sẽ tập trung làm cái điều này ha. Và đây là ngày đầu tiên trong cái chuỗi 5 ngày còn lại về vấn đề nghe nói phản xạ. Ok, chúng ta sẽ mở lên thì các bạn sẽ thấy nó có hai file như thế này giống như thường lệ. Một file là PowerPoint hướng dẫn các bạn cách học cũng như là cái file học bài đó, file bài học đó, và mini story. Thì bây giờ mình sẽ mở cái file này lên. Các bạn nhớ là tải về nhé, tải về, tải về, download hoặc là tải về. Rồi các bạn mở lên thì nó là cái file như thế này. Thì các bạn lưu ý ha, mình đã nói rồi, khi các bạn sang ngày thứ hai tức là các bạn đã hoàn thành ngày thứ nhất và chắc chắn rằng các bạn đã nghe hiểu được những cái gì mình yêu cầu ngày thứ nhất ha. Đừng có học bởi vì là qua bài như các bạn mà học. Nếu bài một các bạn thấy chưa rõ, ngày một chưa xong thì học tiếp ngày một lần nữa, một ngày nữa. Khi nào các bạn cảm thấy ngày một các bạn ok rồi, các bạn hiểu hết rồi thì các bạn mới sang ngày thứ hai. Rồi tiếp theo bước 1 thì đây là nguyên lý học nha các bạn. Ngày thứ hai, mặc dù các bạn nghĩ rằng ô sang ngày thứ hai chúng ta học cái mới chứ, nhưng các bạn chúng ta sẽ phải ôn tập những gì chúng ta đã học ngày thứ nhất. Và các bạn thấy ở đây này, mình để là bước ngày một lần. Tức là sao? Bởi vì ngày thứ nhất các bạn làm cái này mấy lần, các bạn 3 lần, 4, 5 lần, có khi là rất là nhiều đối với từng bạn khác nhau. Nhưng mà cái ngày này mình chỉ để một lần thôi, tức là mình đã mặc định rằng ngày đầu tiên các bạn đã nghe hiểu ở cái nội dung này rồi, nên mình mới để bước này một lần. Do đó các bạn sẽ mở cái này lên và nghe hết nguyên câu này nha. Nghe và sao? Đọc nhẩm nhìn nghĩa tiếng Việt. Beginner speed. Jane is a yang. Jenny is yang. She is sitting in the restaurant alone. She has just arrived in Vietnam, and she walks to a restaurant. She knows no one in Vietnam. She is sitting by herself. Jane is feeling lonely because she knows no one and has no friends in Vietnam. Quang walks in, orders his food, and sits at the table next to Jane's. He begins a conversation with Jane. Quang asks Jane questions to get to know her better. Jane tells Quang her story and why she is in Vietnam. Đó, các bạn thấy không? Mình nghe và mình đọc theo như vậy. Tùy vào các bạn có thể bấm dừng để đọc lại, tùy vào khả năng của các bạn. Thì đó, mình sẽ nghe và đọc như vậy. Ngày xưa mới học thì mình cũng sẽ bấm nghe một câu, mình dừng rồi mình đọc lại nha các bạn. Đó, và đảm bảo rằng là mình hiểu cái đoạn văn này. Tiếp theo mình sẽ sang cái bước thứ hai, nghe hiểu nội dung câu chuyện vừa nghe và đọc nhận theo, cố gắng hình dung những câu chuyện trong đầu đó. Nhớ làm theo, nghe và cố gắng đọc theo. Ok. Native speed. Native speed tức là tốc độ những người bản xứ các bạn. Jane is a yang. Đó, nếu như cảm thấy không kịp thì dừng lại và đọc. Jane is a yang. She is sitting in the restaurant alone. She has just arrived in Vietnam. She has just arrived in Vietnam. And she walks to a restaurant. And she walks to a restaurant. She knows no one in Vietnam. She knows no one in Vietnam. She is sitting by herself. She is sitting by herself. Jane is feeling lonely because she knows no one and has no friends in Vietnam. Jane is feeling lonely because she knows no one and has no friends in Vietnam. Juan walks in, orders his food, and sits at the table next to Jane's. Quang walks in, orders his food, and sits at the table next to Jane's. He begins a conversation with Jane.
He begins a conversation with Jane. Quan asks Jane questions to get to know her better. Quan asks Jane questions to get to know her better. Jane tells Quan her story and why she is in Vietnam. Jane tells Quan her story and why she is in Vietnam. Nào các bạn ha, thì các bạn có thể làm lại bước này nhiều lần hơn số lần số 2. Vì cái này native speed thì các bạn có thể làm nhiều lần hơn giống như mình đọc và cố gắng cảm thấy là mình nghe tới đâu mình hiểu tới đó cái câu chuyện này ha. Thì xong cái bước này chúng ta sẽ đi sang bước thứ 3 là bước phản xạ. Thì chúng ta sẽ làm theo luyện phản xạ, hãy cố gắng trả lời thật nhanh nha các bạn, nhớ nha. Và bây giờ mình sẽ làm sao thì các bạn nhớ bắt chước làm y chang mình nha. Jane is a yank. Oh, ok. Đó, thì theo cái nguyên tắc số 4 là chúng ta sẽ phản ứng lại body language với lại một câu thông tin ha. Ok, giống như chúng ta phản xạ để chúng ta hiểu rằng người ta đã nói cho chúng ta cái gì đó. Thì giống như cái việc mà chúng ta giao tiếp từng ngày á, chẳng hạn như bạn với mình đang nói chuyện với nhau đi, mình nói cho bạn một câu chẳng hạn là hôm qua ta đến cà phê với mày, thì khi bạn nghe câu đó của mình thì bạn thường nói lại cái gì? Vậy hả, đúng không nào? Thì đó là giao tiếp, cho nên trong tình huống này người ta nói cho bạn một câu thông tin Jane is a yank, thì các bạn nhớ cái rule số 4 ha, chúng ta sẽ ok, ha, để mình tập cái cách là phản xạ là mình đã hiểu cái câu người ta nói là gì đó, nhớ nha. Và nghe câu hỏi và phản xạ câu trả lời thật nhanh. Is Jane British or American? American. American. Jane is a yank. She's an American. Đó, sau đó sau khi phản xạ bằng cái keyword, chúng ta sẽ cùng nhau trả lời lại đầy đủ giống như người ta bắt chước lại ha. American. Jane is a yank. She's an American. Ha. Is she an Australian? Australian? No. Bây giờ nghe câu trả lời của họ. No, she isn't an Australian. No, she isn't an Australian. Jane is a yank. She is an American. Jane is a yank. She is an American. Đó các bạn ha. Phản xạ sau đó nghe lại câu trả lời của họ và bắt đầu trả lời lại giống như họ. Tiếp theo. Who is a yank? Who? Jane. Nghe câu trả lời của họ. Jane is a yank. She is an American. Bắt chước trả lời lại. Jane is a yank. She is an American. Ok ha. Jane is sitting in the restaurant alone. Làm gì các bạn? Làm gì? Ok, I got it. Ok, đó, như vậy ha các bạn ha. Is Jane sitting with a friend? No. She is sitting in a restaurant alone. No, she isn't. Jane is sitting in the restaurant alone. Đó, nghe và phản xạ trả lời lại đúng không? Who is Jane sitting with? No one. She's sitting with no one. Jane is sitting in the restaurant alone. Đó, chúng ta nghe trả lời lại. She sitting with no one. Jane is sitting in the restaurant alone. Is Jane sitting in a hotel? Is Jane sitting in a hotel? No, right? No. No. Jane is sitting in the restaurant. No. Jane is sitting in a restaurant. Đó các bạn ha. Các bạn cứ học giống y chang như các bạn học vậy đó. Nghe này phản xạ bằng câu là ok. Nghe câu hỏi phản xạ keyword. Sau đó nghe người ta trả lời và bắt đầu phản xạ trả lời lại giống họ, bắt chước trả lời lại ha. Tiếp theo. Nhớ là các bạn làm theo đúng số lần này nha. Mình làm một lần thôi bởi vì đây là mình hướng dẫn các bạn. Còn các bạn có thể làm mấy lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần tùy vào việc các bạn cảm thấy mình chưa pass, chưa nghe, chưa phản xạ kịp thì tức là chưa tốt ha. Tiếp theo. Jane has just arrived in Vietnam. Ok.
Has Jane lived in Vietnam for 6 months? 6 months? No, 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 not 6 months. No, Jane hasn't lived. Right? No. 6 months. She has just arrived in Vietnam. Đó, rồi chúng ta trả lời lại. No, Jane has lived in Vietnam for 6 months. She has just arrived in Vietnam. Where has she just arrived in? Where? Where? Vietnam, Vietnam. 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 She has just arrived in Vietnam. Has she just left Vietnam? No, she hasn't left Vietnam. No, She has hasn't left just arrived in Vietnam. Đó. No, she hasn't left Vietnam. She has just arrived in Vietnam. She walks to a restaurant. She walks to a restaurant. Okay. Mm-hmm. Okay, I got it. Who walks to a restaurant? Who? Jane. Jane. Rồi nghe người ta trả lời. Jane. Jane walks to a restaurant. Jane. Jane walks to a restaurant. Và chúng ta bắt chước trả lời lại. Rất là đơn giản đúng không mọi người? Where does she walk to? Where? A restaurant. A restaurant. Nào nghe người ta trả lời. A restaurant. Jane walks to a restaurant. A restaurant. Jane walked to a restaurant. Đúng không nào? Tiếp theo. Câu hỏi tiếp theo. Does she walk to a cinema? Does she walk to cinema? No, not cinema. No, no, restaurant, restaurant. She doesn't walk to a cinema. Jane walks to a restaurant. Đó, bây giờ chúng ta nghe người ta trả lời rồi, chúng ta sẽ trả lời lại đầy đủ đúng không? No, she doesn't walk to a cinema. Jane walks to a restaurant. Does Jane walk to a restaurant? Yes, yes, yes. Yes, Jane walks to a restaurant. She walks to a restaurant. Đó. Yes, Jane walks to a restaurant. She walks to a restaurant. Các bạn ha. Tiếp theo. Does Jane take a taxi to a museum? Take a taxi? Museum? No, she walks. She walks. Jane doesn't take a taxi to a museum. She walks to a restaurant. Đúng nào đó, bắt đầu trả lời lại. No, Jane doesn't take a taxi to a museum. She walks to a restaurant. Ok. Đến đó, xong. Phần này các bạn cũng làm 3 lần cho mình. Nếu mà cảm thấy chưa tốt, 4 lần, 5 lần, 6 lần, 7 lần. Cứ làm thoải mái lắm các bạn. Cảm thấy sung sướng mà học, mà thấy sung sướng mà được học, được nghe tiếng Anh, được phản xạ. Cảm thấy thật là sung sướng. Đó, chia sẻ với các bạn đây cho vui chứ ngày xưa mình tìm thấy cái phương pháp mà học như thế này mình rất là thích luôn các bạn. Bởi vì mình được nghe, được nói, được phản xạ, được đọc, quá tuyệt vời. Và chúng ta sẽ có thể tiến bộ rất là nhanh luôn. Ok, phần tiếp theo. Bước 5, nghe mini story day to nhiều trong này là cái gì? Là cái này các bạn, nó là cái này này. Tại cái máy điện thoại hoặc là để ngay trên Google Drive này luôn, dùng máy tính để nghe, nhưng mà mình thường thì mình tải máy điện thoại mình nghe bất kỳ lúc nào trong ngày. Đó. Cái mini story nó là gì? Là 2 cái câu hỏi này và 4 cái câu này. Đó. Rồi, mình đã khuyên y chang ngày thứ nhất chia đều ra, buổi sáng thì các bạn nên học cái PowerPoint hướng dẫn này, buổi trưa hoặc chiều thì các bạn nghe cái này 3 lần, 3 lần. Và bạn lưu ý dùng body language khi trả lời câu hỏi, biểu lộ cảm xúc và kèm hành động không nên nằm này, tuyệt đối đừng có nằm nha các bạn, hãy cố gắng ngồi, ít nhất là ngồi, hoặc tốt hơn các bạn có thể vừa đi bộ vừa nghe và nói. Đó, nó sẽ tăng cái năng lượng trong cơ thể các bạn nó hoạt động thì các bạn sẽ tỉnh táo và tập trung hơn. Ok, thì mình rất cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này cũng như là ủng hộ cái chương trình học này. Thì các bạn nếu thấy hay thì các bạn có thể đăng ký học, và mình hy vọng là các bạn sẽ học ngày nào tốt ngày đó, học ngày nào là mình cảm thấy mình hiểu ngày đó rồi mới qua ngày mới nha. Chúng ta tập trung vào chất lượng chứ đừng có tập trung vào khoảng thời gian hay là học bao lâu mà xong khóa học. Các bạn cứ từ tận hưởng. Tiếng Anh nó là một cái gì đó mưa dầm thấm lâu, không phải một ngày hai đâu. Ok, hẹn gặp lại mọi người vào ngày học thứ 3. Bye bye.